999 bức thư viết cho bản thân. Chương 1. Để những nỗ lực xứng đáng với giấc mơ của bạn. Nếu có một ngày khi những nỗ lực bạn bỏ ra tương xứng với giấc mơ bạn đang theo đuổi, thì những giấc mơ đó sẽ chẳng bao giờ phụ lại những gì bạn đã bỏ ra. Hãy cố gắng hết sức để trở thành một người tài giỏi, vì một khi bạn dốc hết sức để làm một chuyện gì đó, cả thế giới này sẽ giang tay giúp bạn. Bức thư viết cho chính mình số 1. Kể từ hôm nay, mỗi ngày bạn hãy cười lên. Trên đời này, thật ra, trừ việc sinh tử là quan trọng ra, còn lại đều là chuyện nhỏ. Cho dù gặp phải chuyện gì đi chăng nữa, thì cũng đừng tự làm khổ mình. Cho dù xảy ra chuyện rắc rối đến thế nào đi chăng nữa, cũng chẳng cần phải đau lòng. Hôm nay là ngày bạn trẻ nhất so với tất thảy những ngày tháng nỗ lực về sau rồi, bởi vì luôn còn có ngày mai. Hôm nay mãi mãi chỉ là vạch kẻ xuất phát cho chuỗi hành trình sau này. Đời người luôn có những điều ấm áp không mong mà tới, cùng với cả những hy vọng không ngừng lớn lên. Cho dù con đường phía trước có biết bao khổ ải, chỉ cần hướng đi chính xác, thì dù trên đường đi đó có bao nhiêu chông gai, gập ghềnh, cũng còn gần bến bờ hạnh phúc hơn rất nhiều so với việc chỉ đứng mãi ở vạch xuất phát. Bạn là một người vô cùng mạnh mẽ. Bất kể lúc nào cũng phải tự bắt mình làm được trọn vẹn 100% những kỳ vọng của bản thân đặt ra. Nhưng nghiêm khắc không phải là điều lúc nào cũng tốt. Bạn không phải thiên tài, vì thế hãy cho phép mình phạm sai lầm. Đừng quá vội vàng. Thời gian sẽ giúp bạn trưởng thành cùng với những nỗ lực của chính mình. Thời gian thay đổi, lòng người cũng đổi thay. Cuộc sống của chúng ta đều tựa như một bộ phim điện ảnh không có suất chiếu lại. Có những thứ dù chúng ta có nỗ lực cố gắng đến thế nào đi nữa, thì cũng chẳng bao giờ trở lại như xưa. Cũng như vậy mà suy, trên đời này, khoảng cách xa nhất không phải là yêu, cũng chẳng phải là hận, mà đôi khi đơn giản chỉ là những người quen biết nhau dần trở nên xa lạ đến đáng sợ với nhau. Có nhiều lúc bạn đã cố gắng hết sức bình sinh và nỗ lực không mệt mỏi, nhưng vẫn chưa thể có được những thứ bạn muốn. Không phải vì bạn không xứng đáng, mà đôi khi chỉ là thời cơ chưa đến. Những thứ bạn cần phải làm chỉ đơn giản là cắn chặt răng, tiếp tục để bản thân mình vẫn cố gắng như thế, nỗ lực hơn thế nữa, chỉ có vậy thôi. Cái gọi là kỳ tích có thể hiểu nôm na như thế này. Kỳ tích không có nghĩa là những thứ mà Thượng Đế ban tặng cho một ai đó không đáng được nhận, mà thực ra là những giải thưởng dành cho người chăm chỉ, được gửi đến chậm đến nỗi mà chính họ cũng không biết. Kỳ tích chỉ là đến sớm hay muộn, chứ trước giờ chưa bao giờ vắng mặt. Miyazaki Hayao cùng Khi Tuấn đã từng nói như thế này trong phim của ông ấy: từ trước tới nay tôi đều tin rằng trên đời này nhất định có một tôi khác tồn tại, dám làm những thứ chúng ta không dám làm, sống một cuộc sống chúng ta không dám sống. Thực ra thì ai trong chúng ta đều có một bản ngã khác của chính mình. Chỉ cần chúng ta thật sự muốn, chẳng có gì mà chúng ta không dám làm, chẳng có khó khăn cuộc sống nào không vượt qua được. Có lẽ đôi lúc bạn cảm thấy mình chẳng có gì. Bạn ngưỡng mộ căn nhà, xe sang của cấp trên mình. Bạn thèm muốn đôi khuyên tai kim cương chị cùng trường đang đeo. Thực ra bạn không cần phải đi ngưỡng mộ những thứ này. Chỉ cần bạn nỗ lực, thời gian sẽ mang tất cả đến cho bạn. Ngược lại, những năm tháng thanh xuân nỗ lực của bạn lại là thứ họ chẳng bao giờ cảm nhận được. Bạn bây giờ là kết quả của những hành động ngày trước tạo nên. Nếu bạn ghét bản thân của hiện tại, thì càng nên ngẫm lại và xem lại mình. Bởi vì mỗi điều ở hiện tại mà bạn không hài lòng đều có cùng nguyên nhân.
do trước kia bạn cố gắng và nỗ lực chưa đủ. Tuổi trẻ chính là nếm trải cực khổ, cũng chính là lúc chúng ta nỗ lực hết mình. Bạn nhất định phải tin rằng đằng sau những nỗ lực kia cần có thêm sự động viên. Cuộc sống của ngày hôm nay là do 3 năm trước quyết định, nhưng nếu hôm nay bạn vẫn sống cuộc sống của 3 năm trước thì bạn của 3 năm sau vẫn cứ như thế mà thôi. Có một khái niệm, phấn đấu chính là bình thản sống mỗi ngày, làm thật tốt những việc bản thân đang phải làm, không trì hoãn, không than phiền, không thối thác và không lười biếng. Mỗi ngày cố gắng thêm một chút mới có thể gộp thành ngàn vạn dũng khí, mang theo sự kiên trì, dẫn bạn đến những nơi bạn muốn đến. Trong cuộc sống mình, mỗi người biết cố gắng và nỗ lực đều có thể từ nhộng hóa bướm. Bạn cần tin rằng một ngày nào đó bạn sẽ phá chiếc vỏ nhộng để chui ra, trở nên đẹp đẽ hơn tất thảy những gì mong đợi. Nhưng quá trình này sẽ rất đau đớn, sẽ rất khổ sở và lắm lúc còn làm bạn nản lòng, đối diện với những hiện thực đầy sóng gió. Đôi khi bạn sẽ cảm thấy bản thân mình lực bất tòng tâm, nhưng đây cũng là một phần của cuộc sống. Hãy làm tốt những thứ mình có thể làm, rồi sau đó tương lai sẽ xử lý phần còn lại. Mọi thứ sẽ tốt lên thôi. Những con người thành công trước khi bước đến bục vinh quang không thể tránh khỏi có những thời điểm vô cùng mờ nhạt. Những lúc như thế, bạn không cần phải sợ hãi gì cả, cũng chẳng cần phải nhục chí e ngại, chỉ cần cố gắng vững bước về phía mục tiêu, sau đó lại dốc sức gấp 3, gấp 4 so với những gì mình đã bỏ ra. Có thể chỉ vài năm sau, bạn chắc chắn sẽ vượt qua bản thân mờ nhạt ở hiện tại. Những con người thành công đều có thời điểm chịu đựng trước tất cả, không than phiền, không oán trách, không ngừng cố gắng, một mình chịu đựng sự cô đơn lẻ loi trong đêm, và vẫn vững tin rằng dù ở trong bóng tối mù mịt, hoa vẫn có thể bung nở rực rỡ. Bây giờ bạn vẫn còn rất trẻ, cho nên đừng có vì quần áo của mình không đẹp bằng người ta, túi xách chẳng phải hàng hiệu và tiền tiết kiệm không đủ nổi 10 triệu mà cảm thấy lo lắng. Vì mỗi người ai cũng phải trải qua những lúc như thế. Chính bản thân bạn là nguồn gốc của tất cả. Muốn thay đổi thế giới này thì trước tiên bạn phải thay đổi chính bản thân mình. Cho dù khi bạn sinh ra có ngay một tấm thẻ bài vận mệnh cực đẹp thì cũng không thể đảm bảo đời bạn cứ sẽ thế mà thuận buồm xuôi gió. Tấm thẻ bài này càng không đảm bảo rằng trong trò chơi cuộc đời bạn sẽ nắm chắc phần thắng. Cục diện cả ván cờ trăm năm này muốn tốt đẹp đến cuối trận, ắt phải tự mình suy tính từng nước đi một, nỗ lực phấn đấu bằng tất cả trí óc để tranh đấu mà giành phần chiến thắng huy hoàng. Tất thảy sự thành công đều đến từ những nỗ lực không mệt mỏi, hạnh phúc cũng thế, đều đến từ những sự kiên trì và cố gắng rất bình thường. Bạn không thể tìm được một con đường nào ngắn hơn nữa đâu. Lúc người ta thức đêm thì bạn say giấc nồng, lúc người ta tỉnh giấc thì bạn vẫn còn lăn lộn qua lại để ngủ thêm mấy phút. Bạn có nhiều ý tưởng nhưng chỉ cần căng thẳng một chút là bỏ đi hết. Còn người ta dù chỉ đang làm một chuyện rất nhỏ thì vẫn cứ kiên trì đến cùng. Bạn xem một cuốn sách thì mất cả thế kỷ, lúc cần làm việc thì ngồi lướt Facebook. Chắc chắn là bạn chẳng thể dậy sớm mà học thuộc từ mới, hay cũng chẳng thể nào có sức tăng ca đến đêm muộn. Không phải bạn tầm thường không thể làm được, mà là bạn chẳng chịu bỏ công sức đủ nhiều như những người bình thường khác. Khi có ai đó coi thường bắt nạt bạn, bạn không cần phải đau lòng. Mỗi người ai cũng có cuộc sống riêng của mình, không ai có thể suốt đời ở bên bạn được. Điều đáng lo nhất chính là việc tự nghĩ rằng
mình có một vị trí đặc biệt trong lòng người khác. Thực ra chúng ta đều hiểu rằng thứ nhỏ bé nhất chính là tình cảm, thứ lạnh lùng nhất chính là lòng người. Cái gì là của bạn thì nó sẽ phải là của bạn. Có những thứ tựa như cát trong tay, càng nắm chặt thì càng dễ mất đi. Đã cố gắng rồi, trân trọng rồi, bản thân tự thấy không hổ thẹn là được rồi. Mọi thứ khác bạn hãy để số phận quyết định. Trên đời này không có công việc nào mà không vất vả, không có việc nào mà không phức tạp. Xin đừng dễ dàng nổi nóng tức giận vì không ai nợ bạn một điều gì cả. Hãy học cách khiêm tốn. Trong mọi lựa chọn đều có được và mất. Đừng quá tính toán thiệt hơn. Học cách sống bình thản mà vẫn đầy thực tế. Càng nỗ lực phấn đấu thì bạn sẽ càng cảm thấy may mắn. Khi một con người hội tụ đủ cả vật chất lẫn tinh thần thì cuộc đời nhất định sẽ chỉ có thể thành công viên mãn. Những cố gắng của bạn ngày hôm nay sẽ là điềm báo may mắn cho tương lai. Cho dù đêm hôm qua bạn đã khóc lóc đau đớn vật vã đến thế nào, sáng hôm sau khi tỉnh dậy, bạn sẽ thấy dòng đời vẫn cứ tấp nập trôi, giống như thành phố này vẫn xô bồ náo nhiệt như vậy. Bạn có vui hay không, thế giới xung quanh cũng chẳng quan tâm đâu. Bạn chỉ có thể đem những cảm xúc đó giữ lại trong lòng hoặc quên đi. Người mà bạn đã từng yêu hay từng thù hận để sinh ra xúc cảm đau buồn đó, rồi cũng sớm đi vào quên lãng thôi. Tôi không dám nghỉ ngơi vì vẫn chưa có một khoản tiết kiệm nào của riêng mình. Tôi không dám kêu mệt vì tôi vẫn chưa thành công. Tôi không dám lười biếng vì tôi vẫn còn đang phải sống. Tôi có thể từ bỏ lựa chọn nhưng không thể lựa chọn từ bỏ. Vì vậy, tôi chỉ còn có lựa chọn duy nhất là kiên cường, phấn đấu và nỗ lực cho đến tận lúc thành công. Mỗi con người tài giỏi đều từng có một thời gian khó khăn hoặc đau khổ, hoặc là vì chuyện học hành, hoặc là vì mưu sinh, hoặc cũng có thể là do vấn đề tình cảm, phải rời xa cha mẹ một mình đến thành phố khác làm việc sinh sống. Mỗi khi bạn thấy mệt mỏi chán chường, hãy thử nghĩ tới cha mẹ đang vì bạn mà cố gắng, không hề kêu than. Đây chính là lý do vĩ đại nhất khiến bạn phải tiếp tục chiến đấu kiên cường. Xã hội này rất thực tế, thậm chí thực dụng. Khi bạn không hề có thực lực, người ta sẽ chỉ nhìn ngoại hình của bạn đầu tiên. Vì vậy, khi bạn không có ngoại hình đẹp, hãy cố gắng hết mình để năng lực của bạn trở nên bá đạo hơn. Còn khi cả ngoại hình lẫn năng lực đều không có, thì bạn biết rồi đấy, người ta sẽ chỉ nói ngắn gọn: bye bye. Mua được những thứ mình thích, đến được nơi mình muốn đến, không phải vì sự xuất hiện hay ra đi của ai đó mà ảnh hưởng đến quyết định cuộc sống của mình. Ngược lại, tiêu tiền của mình mà bạn sẽ cảm thấy có động lực làm việc hơn rất nhiều. Đây chính là nguyên nhân mà chúng ta nên cố gắng hơn, nỗ lực hơn. Không ai đi cùng bạn suốt cả cuộc đời. Vì vậy bạn buộc phải làm quen với sự cô độc. Càng không có ai giúp đỡ bạn được cả đời. Vì vậy bạn càng phải không ngừng cố gắng. Mỗi buổi sáng thức dậy, bạn hãy đặt cho mình một mục tiêu. Ngày hôm nay nhất định phải tốt hơn hôm qua. Kiên trì mỗi ngày, nhất định bạn sẽ thu được thành quả. Hãy bình tĩnh lại và làm tốt những gì bạn nên làm. Đã đến lúc phải nỗ lực rồi. Khi thực sự cố gắng và tập trung, bạn sẽ phát hiện ra hóa ra mình giỏi hơn mình tưởng rất nhiều. Lặng lẽ làm việc chăm chỉ cần mẫn, đợi đến khi bạn trở nên tài giỏi hơn. Phải để cho những người đã từng coi thường bạn nhìn thấy sự thành công của bạn, và hãy lấy đó làm mục tiêu để cố gắng không ngừng nghỉ. Những nỗ lực của bạn có thể sẽ bị ai đó nhạo báng. Sự cố chấp của bạn có thể chẳng có ai hiểu được. Trong con mắt của người khác, bạn có thể chỉ là một cô hề, nhưng trong tâm mình, bạn lại chính là nữ hoàng danh giá.
Mặc dù tôi không có tài năng tuyệt vời khiến cho mọi người trên thế giới kinh ngạc, mặc dù tôi không có khối gia tài kết xù, nhưng tôi tự hào lấp đầy trái tim mình bằng niềm đam mê mãnh liệt. Tôi lạc quan bởi vì tôi rất tin tưởng rằng chỉ cần nỗ lực, không có chuyện gì là không thể. Đôi khi bạn nỗ lực một chút là để cho mình có vị trí tốt và không phải làm việc mình không thích, để khi gặp được một người mình thích, không phải vì bản thân không đủ tốt mà đánh mất người đó, để bạn bè cho dù có xa cách nhau bao lâu nhưng vẫn có thể trở về bên nhau, để chúng ta tự nhìn rõ đích cuối bản thân sẽ đến là đâu. Rượu phải ủ lâu mới đủ độ và ngon. Sống không thể vội vàng được. Diễn tốt vai trò của mình, hoàn thành đúng trách nhiệm được giao, tránh hành động vượt quá vị trí. Tuy nhiên, một khi đã xác định mục tiêu, hãy nhắm kỹ nó. Đừng sợ cạnh tranh, vì không có cạnh tranh sự sống sẽ mất đi ý nghĩa, chiến thắng sẽ mất đi thi vị. Tôi không biết khó khăn là gì, chỉ biết rằng bão táp cũng không có cách nào cản được tôi. Tôi không hiểu rõ đau buồn bất lực là gì, chỉ biết trên đời không có cái gì gọi là đường cùng cả. Tôi không biết cái gì thực sự là thất bại thảm khốc, chỉ biết tôi luôn ngẩng cao đầu tiến lên phía trước. Tôi không tài nào định nghĩa chông gai trùng trùng, chỉ biết bản thân luôn phải tiếp tục đầy nghị lực đi đến phía bên kia bờ, nơi mang tên thành công. Mỗi người đều cảm thấy bản thân không đủ tốt hoặc may mắn, ngưỡng mộ người khác gặt hái thành công. Nhưng đa phần mọi người đều chỉ bình thường như nhau cả thôi. Đừng tuyệt vọng, cũng đừng hoảng sợ. Hãy đơn giản là một chú ốc sên nhỏ kiên trì, bò từng chút một trong cuộc sống bình thường nhất, khiêm tốn điềm đạm và chăm chỉ cần mẫn. Một ngày nào đó, bạn sẽ đứng ở nơi đầy ánh hào quang, nghiễm nhiên trở thành hình tượng trước kia mình từng vô cùng hâm mộ. Về sau có thể mới hiểu, phải kiếm đủ số tiền để sống một cách an tâm mới có được cuộc sống gọi là đơn giản, an nhàn, tự do, và mới khiến cho cuộc sống tràn đầy năng lượng hơn. Vì vậy, hãy dành nhiều thời gian cố gắng phấn đấu hơn, bớt tốn thời gian kể khổ lại. Một người không chịu cố gắng nỗ lực thì dù người khác có muốn giúp bạn một tay, cũng chẳng nhìn thấy tay bạn đâu để mà kéo giúp cả. Lòng khoan dung của một người được thể hiện trong lúc họ tuyệt vọng sa sút. Một con người có giáo dục hay không được phản ánh trong lúc họ thể hiện sự tức giận. Sự chu đáo của một người được thể hiện trong lúc họ đang có tâm trạng đau buồn. Sự trưởng thành của một người được thể hiện qua mỗi lần họ đưa ra lựa chọn và quyết định. Ai cũng muốn làm những điều mình thích, nhưng khi bạn làm những việc cần làm và phải làm, đó mới là lúc bạn biết mình đã trưởng thành hay chưa. Nếu ai đó coi thường nhạo báng bạn, bạn tôi ơi, không cần phải tức giận, càng không cần phải tìm cách thể hiện, chứng minh bản thân tài giỏi xuất chúng đến thế nào. Làm như vậy sẽ chỉ khiến bạn mệt mỏi phô diễn, bởi vì những người coi thường bạn như vậy trên đời này quá nhiều. Bạn không thể thỏa mãn tất cả những người đó được. Cách tốt nhất là ai không quan tâm đến bạn, bạn cũng đừng quan tâm đến họ. Đừng vì một hai câu nói của người khác mà thay đổi cách nhìn nhận của mình. Phải tiếp tục thế nào và nỗ lực ra sao là do chính bản thân bạn quyết định mà thôi. Bạn cần cù rèn luyện, bạn làm việc chăm chỉ, bạn giữ gìn vóc dáng, bạn mỉm cười với mọi người. Đây không phải là để làm hài lòng những người khác, mà là để tự làm đẹp cho bản thân, thanh lọc tâm hồn mình, tự nhủ với mình rằng tôi là con người độc lập, luôn mạnh mẽ vươn lên để thành công. Duy trì những nỗ lực lớn nhất, chuẩn bị cho những tình huống xấu nhất. Bạn sẽ chẳng phải sợ bất cứ điều gì. Hy sinh nhiều hơn, kỳ vọng ít hơn, bạn sẽ không thấy thất vọng. Có những giấc mơ đẹp nhất nhưng sống lại thực tế, bạn sẽ không cảm thấy nhàm chán.
cuộc sống bạn đã chuẩn bị đến đâu thì cứ đối mặt đến đấy thôi, đừng lo lắng. Nếu bạn bị đâm sau lưng, điều tích cực là bạn đang dẫn trước người khác. Nếu bạn phải chịu sự tổn thương do người khác đem lại, chứng tỏ bạn vẫn chưa cách họ đủ xa. Vì vậy, đừng dừng lại để giải thích về bản thân, để chứng minh rằng ai đó đang nhìn nhận một cách phiến diện. Cách duy nhất là phải hành động để chứng minh rằng mình đúng. Để làm điều này, bạn cần phải nỗ lực phấn đấu hơn. Mặt khác, bạn hãy bình thản đối mặt với tất cả. Sự trưởng thành của một con người không phải dựa trên những thành tựu đạt được, mà thể hiện qua việc đối mặt với những người và những việc bản thân không hài lòng. Bạn không cần đón chào cũng như không khuất phục, chỉ một nụ cười trên môi rồi đối mặt tất cả. Khi trái tim phải chứa đựng quá nhiều điều không như ý, thì điều hay là bạn đang sở hữu một loại vũ khí tuyệt vời. Mỗi ngày tôi cố gắng hơn một chút chẳng phải vì điều gì to tát, chẳng qua chính là để có nhiều lựa chọn hơn trong tương lai. Chọn một cuộc sống an nhàn giản đơn, hay có thể tự do lựa chọn người mình thích. Người có thói quen thức khuya thường hay có chứng ngây người, làm gì cũng không có động lực để kiên trì. Hôm nay nói với bản thân mình ngày mai phải nỗ lực, ngày mai cũng lại tiếp tục như vậy giống hôm trước. Bạn thấy khó chịu với chính mình ở hiện tại, nhưng bạn lại không có nghị lực thay đổi. Càng để như vậy sẽ càng nguy hiểm. Tất cả cảm giác bất lực chẳng qua là vì bạn không bao giờ đủ nỗ lực và đủ phấn đấu. Bạn có thể phát hỏa thì cũng cần phải biết phát quang. Bạn có thể phát tiết thì tất phải biết phát phấn, tức phấn đấu. Bạn nên tự hào vì mình có một tâm hồn đầy kiêu hãnh như thế. Tâm hồn ấy đã từng bị chế nhạo, đã từng bị tổn thương, nhưng vẫn cần mẫn nỗ lực và phấn đấu. Tất cả chúng ta đều nỗ lực phấn đấu để sống theo cách riêng của mình. 10 tuổi, 20 tuổi, 30 tuổi ở những môi trường và trạng thái tâm lý khác nhau. Nhận thức cũng sẽ có sự thay đổi. Chúng ta sẽ hiểu rằng không có ai tốt hay xấu. Đây chính là sự trưởng thành. Chúng ta đã từng có rất nhiều lựa chọn. Những lựa chọn sau cùng sẽ quyết định toàn bộ vận mệnh. Phải tin rằng tất cả mọi người sẽ đến đúng nơi mình cần đến, miễn là họ đã cố gắng hay nỗ lực hết mình. Vì vậy, mỗi ngày bạn hãy yêu quý mình hơn một chút. Mỗi ngày bạn hãy tiến về mục tiêu phía trước xa hơn một chút. Chúng ta nỗ lực ở hiện tại chẳng qua là để bản thân sau này có khả năng mua bất cứ thứ gì mình thích. Nếu bản thân đang không cố gắng hết sức thì bạn không có tư cách để chỉ trích người khác không cố gắng. Việc mở miệng oán trách quá đơn giản, nhưng người cố gắng để có thể khóa miệng lại mới chính là những người xứng đáng được tôn trọng. Không ai quan tâm bạn phải bỏ ra bao nhiêu công sức, cố gắng có mệt mỏi hay không. Họ sẽ chỉ nhìn thấy vị trí sau cùng của bạn. Sau đó họ lập tức tỏ ra ghen tị hoặc khinh thường dè biểu bạn. Những bộ quần áo bạn thoạt nhìn lần đầu đã thích thường là những bộ bạn không có đủ tiền mua. Những người bạn thích từ ánh nhìn đầu tiên thường là không hề thích bạn. Những thứ bạn thật sự muốn, không có thứ gì dễ dàng có thể có được. Đó chính là động lực cố gắng của bạn. Bất cứ điều gì cũng không chỉ có một kết quả duy nhất. Cơ hội thoát khỏi đường hầm đầy hiểm nguy và bóng tối chỉ thuộc những con người dù chỉ còn chút hơi thở cuối cùng vẫn nỗ lực tiến về phía trước tìm kiếm lối ra sinh tồn. Chính vì sự cố chấp ngớ ngẩn bất chấp kết quả ra sau đó mới khiến cho cuộc sống luôn tồn tại vô vàn những điều có thể. Bạn chỉ cần chạy, đem mọi sức lực dồn vào đôi bàn chân, đem mọi ánh nhìn tập trung về phía trước, chạy từng bước vững chắc về phía trước. Chỉ bằng duy nhất cách này, bạn mới không bị những cái gọi là điểm cuối, giới hạn bản thân. Hãy thử tìm đến điểm giới hạn đầy bất ngờ nhất trong cuộc đời bạn xem sao.
Con đường thành công không có cao tốc nào cả, dẫn tới hạnh phúc cũng không có con đường tắt nào cả. Tất cả thành công thực ra đều đến từ những nỗ lực không mệt mỏi. Tất cả hạnh phúc thực ra đều đến từ sự phấn đấu không mệt mỏi và sự kiên trì không gì lay chuyển được. Hào quang của thành công không bao giờ chiếu rọi vào những con người chỉ biết chờ đợi. Cho dù bạn xuất thân ra sao, nghèo đói hay giàu có, Chúa cũng luôn cho bạn cơ hội được chờ đợi. Tuy nhiên, thành công không tự đến bên chúng ta. Nó luôn thích những người chủ động và không chờ đợi, vì họ luôn có sự chuẩn bị sẵn sàng cho mọi tình huống xảy ra. Thật ra, cuộc sống của mỗi người chúng ta đều là một thế giới riêng. Ngay cả những người tầm thường nhất cũng có thế giới riêng mà họ muốn phấn đấu nỗ lực. Nếu nói như vậy, trong thế giới tưởng như tầm thường ấy, sẽ không có một ngày nào được gọi là ngày yên bình. Giai đoạn 20 đến 30 tuổi là thời gian khó khăn nhất của đời người. Chịu trách nhiệm to lớn và chấp nhận mức lương không xứng với khối lượng công việc. Khó khăn để cân bằng giữa sự nghiệp và tình cảm. Miễn cưỡng thiết lập những mối quan hệ để thăng tiến. Nghe có vẻ như đây là giai đoạn chứa đựng hết tất thảy những điều không như ý của cuộc đời. Nhưng kỳ lạ thay, bạn vẫn luôn vượt qua được. Chỉ lo bạn không xứng đáng với trái tim đầy nhiệt huyết của mình lúc này, phụ lại ý nghĩa của những gian nan vất vả kia. Bạn đừng vì một lần thất bại mà đánh mất đi mục đích cuối cùng mà ban đầu bạn đã đặt ra nhé. Thành công vốn chẳng có bí quyết to tát nào cả, nếu có chỉ là hai thứ. Thứ nhất là sự kiên trì đến cuối cùng, không bao giờ bỏ cuộc. Thứ hai là khi bạn muốn bỏ cuộc, hãy quay lại để hoàn thành điều thứ nhất. Bạn thấy một con người đang tràn đầy sức sống, thực ra họ cũng đã từng có một khoảng thời gian trầm tĩnh của mình. Thời gian đó, họ đã rất nỗ lực, chịu đựng sự cô độc và trống trải, không oán than, không kêu ca. Trong tương lai, khi kể lại, thậm chí họ cũng bị chính câu chuyện về bản thân này làm cho cảm động rơi lệ. Bạn không quá thông minh, cũng không dậy sớm hơn người khác. Đã dậy muộn vẫn còn ngủ trưa rồi mà vẫn còn ngủ sai không muốn dậy. Cứ ngủ rồi lại nghỉ, thôi thì vui vẻ chơi nốt rồi ngày mai cố gắng sau. Đôi khi điều đáng sợ nhất không phải là bạn đã chậm hơn người khác bao xa, mà là ngay trong bạn đã không còn ý nghĩa cần phải bắt kịp người khác. Bạn không thể không ép buộc mình trở nên giỏi hơn nữa, bởi vì đằng sau có rất nhiều người còn đang chờ đợi để đem bạn ra làm trò cười. Vì vậy, bạn phải độc ác với bản thân hơn một chút, ép bản thân cố gắng. 5 năm sau, bạn sẽ cảm ơn sự ác độc đó của chính mình ngày hôm nay, đồng thời oán hận con người đã tự ti lười biếng của hôm nay. Mong bạn có thể sống sâu trong thế giới tình người đầy mong manh này. Bạn chỉ có cách chăm chỉ làm việc, kiếm nhiều tiền hơn mới có thể nuôi được cái dạ dày tham ăn này, thỏa mãn được tâm hồn ham chơi hay thói quen thích dạo phố mua sắm của bạn. Người đến rồi người đi, bạn vẫn có thể sống tốt hơn. Con đường dẫn đến thành công không thể lúc nào cũng mãi mãi bằng phẳng. Cho dù bạn có gặp phải những trở ngại gian khó đến thế nào, cũng không được lãng quên cái đích mà mình luôn hướng đến. Từng bước hướng về phía mục tiêu. Trên con đường đầy những thử thách này, bạn hãy luôn ngẩng cao đầu tiến bước. Bạn không thể quyết định mặt trời sẽ mọc vào lúc mấy giờ, nhưng có thể quyết định bản thân khi nào sẽ thức giấc. Bạn không thể kiểm soát được chiều dài của sinh mệnh, nhưng có thể làm chủ chiều rộng của cuộc sống. Đừng vội ghen tị với những thành công của người khác khi bạn không nhìn thấy những giọt mồ hôi nước mắt họ phải đổ xuống. Những giọt mồ hôi nước mắt bạn chẳng cách nào có thể tưởng tượng được. Thay vì đơn thuần ngưỡng mộ họ,
chi bằng hãy tự mình cố gắng phấn đấu hết sức có thể. Để từ bỏ một điều gì đó có rất nhiều lý do, nhưng lý do để cố gắng nỗ lực thì chỉ có một mà thôi. Đó chính là để bản thân có quyền tự do lựa chọn một cuộc sống như ý muốn. Hiện thực sẽ nói cho bạn biết nếu không cố gắng thì sẽ bị cuộc sống chà đạp tàn nhẫn thế nào. Vậy nên không cần một lý do vĩ đại nào cả. Chẳng có gì trong tay chính là lý do tốt nhất để nỗ lực phấn đấu. Điều có thể làm người ta vui vẻ nhất chính là sau khi đã cố gắng hết mình, mọi điều dần dần trở nên đúng như những gì bạn hằng mong muốn. Nếu như ngày hôm nay không cố gắng, ngày mai cũng không nỗ lực, thì cả đời này bạn sẽ chỉ sống những ngày giống nhau lặp đi lặp lại mà thôi. Hãy nhớ rằng dậy sớm và cố gắng bắt lấy tia sáng đầu tiên của ngày, bạn đã được coi là dũng cảm. Cho dù có những giáo điều hay xiềng xích, cho dù có áp lực từ thế giới bên ngoài, nhưng bạn cũng đừng để ý kiến của người khác làm ảnh hưởng đến tiếng nói của con tim. Vấp ngã, trở ngại hay thậm chí thất bại thảm hại, bạn nhất định không cần phải sợ hãi. Ý nghĩa của sự cố gắng là gì? Là để có thể nhìn thấy một thế giới rộng lớn hơn, là để có thể tự do chọn lựa cơ hội trong cuộc đời, là để sau này không phải cúi đầu trước người mình ghét cay ghét đắng, là để khi người mình thích xuất hiện không tự ti đến nỗi chẳng thể ngẩng cao đầu, mà hoàn toàn có thể tràn đầy tự tin khẳng định rằng tôi biết bạn rất giỏi, nhưng tôi cũng chẳng hề kém. Hãy cố gắng để ánh dương của ngày hôm qua chiếu rọi cuộc sống của ngày hôm nay. Dùng nụ cười để đáp lại thời gian, dùng tấm lòng ấm áp để đối mặt với mọi việc, cho dù người khác có lạnh nhạt với ta bạn nhé. Cho dù Thượng Đế có như thế nào cũng đừng oán trách than phiền. Những gì bạn đang có trong tay, đó là những điều tuyệt vời nhất. Năng khiếu sẽ quyết định giới hạn tối đa của bạn đến đâu. Mức độ cố gắng sẽ quyết định giới hạn tối thiểu của bạn đến đâu. Với mức độ cố gắng thấp của hầu hết mọi người thì mãi mãi sẽ chẳng bao giờ vượt qua được giới hạn đã có sẵn của những thiên tài kiệt xuất. Dùng sự cố gắng của mình để đổi lấy thành công, sau đó dùng thành công như cái bạt tai thật mạnh tát thẳng vào mặt những kẻ đã từng coi thường bạn. Lúc đó bạn muốn kêu to như thế nào cũng được, muốn sảng khoái như thế nào cũng đều tự do tự tại. Chiếu nghỉ trên những bậc cầu thang chưa bao giờ là chỗ để mọi người nghỉ chân cả. Nó chỉ là nơi để người ta đặt một chân lên một lúc, để dồn sức nhằm tiếp tục nâng cao chân còn lại và leo lên bậc cao hơn. May mắn là một hệ quả phụ thuộc vào sự nỗ lực. Không trải qua quá trình tích lũy thực lực, có tặng cho bạn may mắn bạn cũng không thể nắm giữ được. Những gì Thượng Đế ban cho mọi người đều như nhau, nhưng sự chuẩn bị của mỗi người lại không hề giống nhau. Đừng hâm mộ những người luôn gặp được vận may lớn. Bạn phải thật cố gắng mới có thể gặp được điều may mắn của bản thân. Trên đời này chẳng có cuộc sống của ai dễ dàng hơn ai. Chẳng qua chỉ là có những người than trời trách đất, và có những người đang âm thầm cố gắng nỗ lực để thành công. Sự lười nhác có thể hủy hoại một người. Ngược lại, sự cần cù chăm chỉ lại có thể thúc đẩy con người ta tiến về phía trước. Đừng đợi đến khi mặt trời đã khuất núi phía đằng Tây mới tự nói với chính mình những câu như kiểu giá như lúc đầu, nếu như, giá mà. Không vì ai khác mà chỉ vì bản thân. Bạn hãy trở thành một người ngay cả bản thân cũng phải ngưỡng mộ. Bởi vì không có ai để dựa dẫm nên bạn mới càng phải nỗ lực phấn đấu, để bạn 10 năm sau, 20 năm sau, thậm chí là 50 năm sau sẽ cảm ơn bản thân hiện tại vì đã có trách nhiệm,
không trốn chạy để được lựa chọn một cuộc sống hạnh phúc an nhàn. Những lời muốn nói mà chần chừ không cất lời, về lâu dài sẽ chất thành những tâm sự nặng nề. Những việc muốn làm cứ trì hoãn không thực hiện, về lâu dài áp lực sẽ tự khắc gia tăng. Khi trì hoãn đã trở thành thói quen của bạn thì mệt mỏi khó chịu cũng sẽ trở thành tâm trạng thường trực. Làm người thì đừng mong manh dễ vỡ như thủy tinh. Chẳng có ai nợ bạn điều gì, nên đừng chỉ mong chờ vào cách người khác đối xử với bạn. Thay vì chờ đợi, kỳ vọng người khác nhìn nhận bạn bằng con mắt khác, chi bằng bạn hãy cố gắng thay đổi bản thân để mình trở nên mạnh mẽ, kiên cường hơn. Không có ngày gieo hạt thì sao có ngày thu hoạch? Nếu không vất vả gian lao thì sao có được thành công? Không trải qua thử thách sao có được ngày hiển vinh? Không trải qua những khó khăn thì từ đâu mà có những ngày huy hoàng chói lọi? Khi bạn cảm thấy thích thú cảm giác bước đi trên đường, thì khi đó bạn sẽ phát hiện ra bạn sẽ chẳng thể khống chế được cảm xúc tuyệt vời đó. Thậm chí chặt gãy chân cũng chẳng thay đổi được điều gì. Ai nói rằng cả đời bạn sẽ chỉ như thế này? Ai nói rằng bạn mãi mãi không thay đổi? Không, chỉ cần bạn sẵn sàng, cuộc đời bất cứ lúc nào cũng có thể thay đổi. Chỉ là sự thay đổi này cần bạn phải quyết tâm hy sinh thật nhiều thời gian và cố gắng. Chỉ có bản thân bạn có ý thức được rằng mình muốn thay đổi thì bạn mới có thể cam tâm tình nguyện để đổi thay. Tính cách đẹp nhất của đời người có lẽ chính là sự nỗ lực. Nỗ lực là một trạng thái tinh thần của con người, là một tấm lòng chân thành thuần khiết với cuộc đời. Có thể nói, việc làm một người luôn cố gắng chính là mục tiêu thiết thực và thực tế nhất của đời người. Sẽ có những ngày mưa to gió lớn, mây đen mù trời. Chúng ta thì vô cùng mệt mỏi, nhưng những viên đá dưới chân lại rất nhiều. Hoặc giả không biết làm cách nào để bản thân an nhiên vượt qua đoạn đường này, hoặc phải lựa chọn. Chỉ cần trong lòng vẫn còn muốn đi tiếp, thì tất cả những gì phải nếm trải cho đến cuối cùng chẳng qua chỉ là những làn khói mờ ảo bay qua trước mắt. Cho dù hiện tại bạn có đang mơ hồ, mệt mỏi hay khổ cực thế nào, xin hãy tin rằng trong cuộc sống sẽ phải có một con đường tự mình phải đi hết. Vì thế, xin đừng từ bỏ hy vọng, đừng từ bỏ bản thân. Có khó khăn như thế nào chăng nữa, vẫn phải cố gắng nỗ lực phi thường mà vượt qua. Một việc cho dù ban đầu bạn có quyết tâm đến mức nào nhưng không có kết quả thì chẳng ai biết chuyện gì đã xảy ra. Vì thế, thay vì lo lắng thì hãy nỗ lực hết mình, vứt bỏ ngay sự do dự chần chừ, vì nó chỉ khiến bạn lãng phí thời gian. Vứt bỏ đi nỗi lo lắng, vì nó chỉ khiến bạn phân tâm. Những gì bạn có thể làm tốt nhất là tin tưởng sâu sắc vào bản thân và cố gắng nỗ lực làm tốt nhất mọi việc. Nếu như bạn không tự thay đổi bản thân thì một năm mới đến cũng sẽ chỉ là việc lặp đi lặp lại những gì của năm cũ. Những nơi muốn đi, bạn lại không chịu đi. Những người muốn yêu, bạn lại không yêu. Những việc muốn làm, bạn lại không làm. Tờ lịch mỗi ngày thêm một trang mới. Thời gian cũng cứ thế đều đặn trôi, nhưng bạn cứ mãi dậm chân tại chỗ. Nếu như bạn không chịu hành động, một năm mới sẽ không có nghĩa là một khởi đầu mới. Chỉ cần bạn hạ quyết tâm, đừng nói đơn vị năm, mỗi ngày đều sẽ là một khởi đầu mới. Cho dù ngày hôm nay bạn phải đối mặt với những gì, nếu như đã đi đến bước đường này thì hãy cứ tiếp tục kiên trì bước tiếp. Hãy tự khẳng định chính mình rằng bạn kiên cường bất khuất hơn nhiều so với những gì bạn nghĩ. 10 năm trước, những người xung quanh sẽ nhìn vào thu nhập của bố mẹ để đối xử với bạn. 10 năm sau,
Những người xung quanh sẽ nhìn vào thu nhập của chính bạn để đối xử với bố mẹ và con bạn. Đó chính là mối tương quan giữa cuộc đời và lòng người. Cứ như vậy mà suy, ngoài việc cố gắng hết mình ra, bạn chẳng còn sự lựa chọn nào khác. Mỗi con đường ta đã đi qua đều có những lý cho sự gian nan trùng điệp của nó. Những con đường ta sẽ tiến bước đều có những phương hướng buộc bản thân phải lựa chọn. Nếu như không dành ra thời gian để tự xây dựng nên cuộc sống mà mình mong muốn, đến cuối cùng bạn sẽ đành phải lãng phí thật nhiều thời gian để mà ứng phó với một cuộc sống vất vả chẳng như ý muốn. Hãy gia hạn cho mỗi nỗi buồn để trong thời gian cố định đó bạn phải cố gắng giải quyết cho xong. Phần thời gian còn lại xin hãy dành để bản thân được bình an và vui vẻ. Sống trên đời thì đừng dựa vào những giọt nước mắt để cầu xin sự thương hại, mà phải dựa vào những giọt mồ hôi để giành được những tràng pháo tay cổ vũ. Ngày hôm nay bạn dám thực hiện những việc người khác không dám làm, thì ngày mai bạn mới có thể sở hữu những thứ mà người khác không có. Trên con đường dẫn đến thành công, chỉ có duy nhất việc không ngừng phấn đấu mới mang lại cho bạn cảm giác yên tâm và câu trả lời thích đáng nhất. Tất cả những sự cố gắng thực ra không phải để người khác cảm thấy bạn thật phi thường, mà chính là để bản thân coi trọng chính mình từ tận thâm tâm. Trong cuộc sống của mỗi chúng ta, những ngày tháng khiến người ta cảm động nhất chính là những ngày toàn tâm toàn ý nỗ lực phấn đấu vì một mục tiêu xác định. Cho dù đó có thể chỉ là một mục tiêu nhỏ bé tầm thường, nhưng vẫn xứng đáng để ta tự hào, bởi vô số những mục tiêu nhỏ bé tích góp lại có thể sẽ tạo nên một thành công vĩ đại. Kim tự tháp cũng từ từng viên gạch dựng lại mà thành. Mỗi một viên gạch đều rất đơn giản, nhưng kim tự tháp lại vĩ đại và trường tồn vĩnh cửu với thời gian. Dù bạn có tin tưởng vào sự kiên cường của bản thân, nhưng cũng đừng nên kiềm chế những giọt nước mắt. Tin tưởng vào những điều tốt đẹp, nhưng bạn cũng đừng dùng hết thời gian và sức lực của một đời vào việc tận hưởng. Tin tưởng vào tấm lòng chân thành giữa người với người, nhưng bạn cũng đừng chỉ trích những điều giả tạo. Tin tưởng sự cố gắng thì ắt sẽ thành công, nhưng nhất định bạn cũng đừng chạy trốn khi có thất bại. Bạn cần phải cố gắng lên, không phải vì điều gì khác, mà là vì sau này có thể dành cho bản thân những gì mình hằng mong muốn. Hãy nhẫn tâm với bản thân một chút để ép mình phải cố gắng hơn. 5 năm sau bạn sẽ cảm ơn quyết tâm của mình ngày hôm nay, để sẽ ghét cay ghét đắng một tôi tự ti lười nhác của hiện tại. Những điều tốt đẹp nhất thường xuất hiện khi bạn không để ý nhất. Vì thế những điều chúng ta cần làm là ôm trong mình niềm hy vọng mãnh liệt để cố gắng, bình tĩnh chờ đợi những điều tốt đẹp nhất xuất hiện. Bởi vì cuộc sống của bạn quá nhàm chán nên mới có thời gian làm những việc vô nghĩa, mới có thời gian khóc gió than mưa. Bạn thử nhìn những người bận rộn kia xem, thời gian của họ đều dành hết cho việc nỗ lực cố gắng rồi. Những lời nói khoác đều sẽ trở thành những cú bạt tai lông trời lỡ đất, hoặc giáng lên mặt của chính mình, hoặc giáng lên mặt của những kẻ đã từng coi thường mình. Than phiền là một việc làm vô nghĩa nhất. Nếu như bạn thật sự không thể chịu nổi môi trường xung quanh, thì hãy âm thầm rèn luyện cho mình một bản lĩnh thép, sau đó dũng cảm nhảy vào vòng xoáy đầy hiểm nguy kia mà vẫy vùng. Thành công thật ra chỉ mỏng manh như một trang giấy. Trang giấy này xuyên qua rồi bạn mới biết. Thế nhưng khi chưa đạt được thì nó vẫn còn xa vời lắm. Rất nhiều người đã gục ngã sau 90 bước chân đầu tiên, mà đau đớn thay. Sau 90 bước chân nhẹ nhàng nhất kia, mỗi bước đi sẽ khó khăn gian nan hơn trước gấp bội lần.
Làm người có IQ không cao cũng chẳng vấn đề gì, EQ cao hay thấp cũng chẳng phải việc gì to tát, nhưng nhất định phải khẳng định được đẳng cấp bá đạo của mình. Nói trắng ra là bạn có thể không thông minh, có thể không giỏi giao tiếp, nhưng nhất định phải hào phóng phong độ. Nếu như một chút khó khăn đã khiến bạn không thể đứng lên được, một vài câu nói xấu đã khiến bạn bận tâm, hơi một tí là ghét bỏ thù hằn người khác, thì cuộc đời của bạn nhỏ hẹp quá. Làm người càng hào phóng độ lượng bao nhiêu thì thành công càng lớn bấy nhiêu. Đơn giản bởi vì lòng dạ của kẻ đại trượng phu mới là thước đo của người thành công. Việc từ bỏ đại khái có thể hiểu thế này: cho dù chúng ta không ở bên nhau, nhưng chúng ta vẫn đều sống tốt. Cảm ơn thời gian đã làm đẹp ký ức từng có anh bên cạnh. Cũng cảm ơn bản thân hiện tại không ngừng nỗ lực để trở nên hoàn hảo hơn. Hãy để bản thân mình bận rộn hơn một chút bạn nhé. Bận để không còn thời gian suy nghĩ về những chuyện chẳng quan trọng. Rất nhiều việc cứ thế mà sẽ dần chìm vào quên lãng. Thời gian không nhất định sẽ chứng minh được nhiều thứ, nhưng nhất định có thể giúp ta nhìn thấu mọi việc. Hãy tin tưởng vào sự lựa chọn của bản thân, không dao động, dốc sức chạy thật nhanh để chờ đợi vào một ngày mai thập toàn thập mỹ. Mong bạn sớm học được cách góp vui lấy lệ, sớm quen với những vật đổi sao dời, bởi suy cho cùng không phải ai cũng ngây thơ như bạn, dễ dàng động lòng với những chuyện giản đơn. Có những thứ tuyệt nhiên không phải càng sâu đậm càng tốt, chỉ cần vừa đủ là ổn rồi. Những lời nói sâu sắc có thể nói một cách hời hợt, và có những con đường thật dài có thể đi từ từ chậm rãi.